Giỏi khả năng được. Cứ bởi như thế này. Cứ bởi như thế này. Cấp tiền để mua cốc sáu quả. Bây giờ đánh cho béo như kia, béo như mai là 2 triệu trồng vào mẹ. Nếu mà đánh thằng căng thì đánh chiêu phải giảm rồi thế đấy. Tôi đang đánh cầu bạc, đánh cầu bạc. Không bằng cầu thì anh luôn. Cầu bạc là mình con kéo thì được. Là thế đấy. Chết là gặp anh nói nhưng mà anh đánh được cái 22 thì chưa là béo. Có cái 10 có video đó. Follow YouTube Thế Anh Sport để xem những trận cầu hay. Trận thi đấu kế tiếp ở trên sân số 2 bảng D đôi nam nữ đã tổ chức thiết lập là đơn vị Bộ Công an, Linh Kiên gặp đơn vị Quân Mạc, Ngọc Anh và Trung. Hai đội cũng lên trên và sân ra khởi động để thi đấu. Đây à? Đánh nhau đi à? Sau khi kết thúc thi đấu trên hai sân, ban tổ chức tiếp tục thi đấu các trận thi đấu kế tiếp. Ở trên sân số 1 đôi nam trẻ F đơn vị Lâm Đồng, Hưng Mạnh là đơn vị thành viên Phúc của Giang. Ở trên sân 2 đôi nam nữ ở bảng C đơn vị Đồng và Chi gặp đơn vị của Ninh 2 Vân Anh và Hà. Mời bộ đội được lên trên ta chuẩn bị hoàn. Cái này gặp chi chúng ta lên hết rồi. Đi đâu?
nghĩ đâu. Chỉ để đá mới có cái nào nó câu quay cái gì. Bao xếp bao cái gì như thế nào? Thế nào được? Mai không nhà mai chạy. Nhắn đi. Mai. Đấy không phải. Phải được. Em nuôi bảo ở đây chẳng. Không cần phải làm anh nhận là được 10 triệu rồi anh triệu đánh chắc đánh đúng cái đuôi qua mà đánh nhé không thơm đi. Đôi đây làm được 19 đôi nha. Này đủ rồi. Trong cái mấy ạ? 3 4 3 3
anh cấm đánh, cách đấu, cấm đánh. Độ đấy em vẫn không dám nhận. Qua thu chấp tiền để cho cháu quả. Giờ đánh cho béo từ kia, béo từ mai nó hai bỏ mẹ. Nếu mà đánh căng không đánh nhiều bản giảm rồi chết rồi. Tôi đang đánh cầu bạc, quánh cầu bạc, không bằng cầu tiếng Anh luôn. Cầu bạc là mình con kéo thì được. Chết rồi đấy. Em có đánh giao lưu trận qua đánh với anh đứng cái quánh. Đen như thằng Hiệp ấy, đen như Hiệp, đen như Hiệp, giải chống hổ quá qua. Đen như Hiệp, kéo vào con hai đâu anh là bây giờ đánh cái quán thôi, đánh giải hộ, đánh quán không tiền không là trong nhà anh nhiều anh nhất đấy tôi thấy đều chó đều này ai đánh con chó bán chết trong anh đánh vào một cái hai thì chó video đó Phương đi anh còn làm bài tôi lại nước qua điền chấp lại tiền tôi cảm ơn điền anh được 170 tiền mất 150 em chứ anh có thế bây giờ tôi tập đánh là kia đen kia đen ở cho chọn là chờ thôi kiên Vương vẫn được Vương được Vương ấy ngoài được anh ra độ đây không đánh của mình cái thằng hôm qua Vương Vương ạ đấy bánh nó chơi đó đấy dạ mấy 50 được rồi đấy anh 50 được 180 tiền thế đánh viên viên anh viên bỏ 10 năm nay rồi anh mới chơi lại anh viên rồi mình anh cũng nói được bên kia thua rồi, Việt thua rồi.
Quốc Việt thua. Alo.